Không biết là chị Nhật sở thích của chế là như nào? Mình thấy đẹp mắt là mình thấy tự nhiên hợp với Nhật thì mình mua về thì đưa cho Nhật thì Nhật cũng rất là thích. Đẩy chị Nhật ngã nữa. Nhật ngán đấy. Vâng. Thế cô có bị làm sao đấy? Sao tự nhiên một lại quan tâm đến Nhật thế? Sao tự dưng lại hỏi sở thích của Nhật thế? Này cô, cái phòng hôm qua tôi đủ đức rồi mà. Sao cô lại đeo ở đây? Cô thích anh mùi của tôi đúng không? Lấy cái này sau đeo đây để ôm ngủ à? Cái này cô cũng phải giữ cái phòng đấy nhá, cô là đang giữ cái tấm chân tình của anh mùi đấy. Rồi nhưng mà chưa thấy cái cô này đến. Đi làm việc như thế mà cũng đi, mà còn được sếp khen thưởng nữa chứ. Lâu thế nhỉ? Sáng nay xe đổ một xe đá đây rồi. Mà chưa thấy cô ấy đến kiểm kê. Cho là chi thì không lung tung. Chỗ này một đống, chỗ kia một đống. Mất thì lắm nào. Chứ có mất không đây? Ở đây xem là đá bao nhiêu khối còn biết ghi vào chứ. Đi làm thì đi muộn, làm thì lười. Đã thế anh Bùi còn tặng quà nữa chứ. Mình nhận quà mới đúng này. Mình làm việc chăm chỉ, đi sớm. Thế mà chẳng thấy người quan tâm gì. Mình hết cả mình. Tôi bảo cô mua nước cho anh em uống mà cô đi muộn thế. Đấy cho người ta uống đi kia kìa, người ta nằm được một lúc rồi. Nắng lắm rồi. Đây mang ra kia đi sao mà bảo anh em uống nước. Chị ơi uống nước đi chị ơi. Anh em nghỉ tay uống nước đi. Đấy, cái cẩn thận vào tí là nằm rơi.
Rồi tới này để ôi ra xong tưới một cái nước. Đây đếm cát đi, thế là yếu không hay như thế nào? Thôi đi ra bên kia đếm đi cho chuẩn. Chứ đếm thế này tí nữa người ta đổ nhiều có là đếm không hết. Mấy hôm bên trên nó lấy tiền xuống lại bù không đủ. Bên kia xem đi. Này, ăn thế đấy. Cứ đứng từ xa chỉ này sao biết được đúng sai. Cái chuẩn đâu mà. Cô Nhật ơi, cô đếm sau là tổng lên nhá. Nhân lên, mỗi xe như 15 khối đấy. Tí nữa vào sổ cho chuẩn nhá. Ở bên kia kìa có mấy đống nữa. Ra bên đấy đếm nốt đi. Cô đếm đủ chưa? Bao nhiêu xe? Bao nhiêu khối? Coi như là cô cũng thông minh đấy. 10 xe nhé, 10 xe nhân 15 130 khối ấy. Đi sang bên kia xem đóng xi đi. Xem người ta dùng hết chưa như nào, báo cáo với anh Mùi chở thêm đi. Khô quá, cháu đi xách một tí nước về tưới qua xong mới trồng được thôi. Không thì đất thế này thì trồng Không nên đâu. xách một tí nữa về tưới xong rồi mới trồng sẽ xong. Mấy hôm cho phân xuống.
cô. Cái phòng hôm qua tôi làm đứt rồi mà. Sao cô lại đeo ở đây? Cô lại sâu vào à? Cô thấy anh Mùi phải không? Cô đeo để nhớ đến anh Mùi của tôi phải không? Đứt rồi thì vứt đi. Còn lấy về sau làm gì? Cô thích anh Mùi của tôi đúng không? Lấy về sau đeo ở đây để ôm ngủ à? Để có cảm giác đang ôm anh Mùi của tôi đúng không? Cái này trả lại cho tôi đi. Cô thích anh Mùi đúng không? Thích thì bảo thích đi. Cứ giả vờ. Nói bao nhiêu lần cứ thấy chối chối nhưng mà suốt ngày thấy anh Mùi tặng quà cho cô thôi. Hai người đi riêng với nhau nhiều nên là bây giờ thích nhau phải không? Cô bảo cô chỉ nhận cho sếp vui thôi. Thế mà hôm qua tôi thì kéo đứt rồi. Cô lại đi nhặt về lại sau tiếp. Cô tiếc à? Cô đang, cái này cô không phải giữ cái phòng đâu nhá. Cô là đang giữ cái tấm chân tình của anh Mùi đấy. Thế là giả vờ ngây thơ à? Hai người đang thích nhau đúng không? Đang giấu tôi cái gì đúng không? Tôi thấy hai người là mở rồi. Tôi biết rồi. Mà cái anh Mùi này nữa, sao lại tặng quà cho cô mà không tặng cho tôi vậy? Sao không tặng cho cả hai luôn đi? Dù sao tôi cũng là vợ sắp cưới. Còn nếu mà anh Mùi có thích cô ấy thì tặng cho cô cũng được, mà phải tặng cho tôi một cái chứ. Sếp như thế này là không được. Mai tôi phải đòi anh Mùi mua cho tôi một cái mới được. Đấy phải thế chứ. Cô về nói với anh Mùi là mua cho tôi một cái nhá. Nhưng mà mua mỗi mình cho cô đâu. Thế này tôi không đồng ý đâu đấy. Anh Mùi cũng thiên vị thật đấy. Nhưng mà ngày mai nhá, tôi phải bảo anh Mùi mua cho cô cái này rẻ quá. Mua cho tôi cái này kia đắt hơn. Mua vòng vàng cho tôi đi. Tôi cũng không thích đeo cái này đâu. Mai người ta bảo đụng hàng đấy. Cô thì chỉ có đeo được cái này thôi. Tôi phải đeo cái loại kia đẹp hơn. Mà hôm nay không thấy anh Mùi đến nhỉ. Tôi đòi luôn đi. Cái anh này không biết đi đâu rồi. Mà tôi thấy cô không nên đeo đâu. Ở đây có một cái rồi, ở đây còn có một cái nữa. Đeo làm gì cho vướng cổ, có một cái nữa. Cái này vứt đi. Đeo làm gì cho ngứa mắt. Đồ tôi bỏ đi, cô này lấy phải đeo này, sâu phải đeo. Có cái gì mà tiếc thế. 1-2 triệu tiền đến đâu. Mai tôi đi ra xuống dưới tỉnh tôi mua cái loại kia còn tốt hơn cho cô đeo. Cái này rẻ tiền thôi mà. Đấy, xe đá đến rồi đấy. Tôi nói cho cô biết nhá. Cô tháo vứt đi. Chiều tôi còn thấy cô đeo nữa là cô biết tay tôi. Nhớ chưa? Đi sang bên kia đi. Xem người ta đổ đá kìa. Tí không biết bao nhiêu mà. Đấy, cô đi xem đi. Sáng nay người ta đổ được 2 xe rồi đấy. Như mỗi xe là 5-6 khối gì đấy. Cái này chắc cũng hơn 10 khối. Vào sổ đi. Chưa? Sáng nay cô về muộn đấy, tôi về đây tôi kiểm tra hết cái khu này rồi. Tôi đi giám sát anh em trộn vứa này, xong rồi về đây kiểm tra bác sĩ này.
không phải như cô đâu. Tôi làm việc vất vả như thế, đi theo anh Mùi nắng nôi như thế, hy sinh cả cái thanh xuân của tôi để đi theo anh Mùi, nhưng mà anh Mùi có biết đâu. Nếu không có anh Mùi á, tôi không làm hộ cô như thế đâu. Những cái công việc đấy đáng nhẽ là công việc của cô đấy. Bố tôi định cho tôi đi du học nước ngoài nhưng mà tôi không thích đi. Cũng vì anh Mùi đấy. Thế mà cô không biết, cô lại cứ đi bám theo anh Mùi. Cô cũng phải hiểu tôi chứ. Cô không thấy tôi hy sinh vì anh Mùi như thế à? Cũng vì anh Mùi đấy, nếu không tôi đã đi du học nước ngoài rồi. Tôi đã không về đây làm công trình này rồi. Tôi phải cãi lời bố để lại làm công trình theo anh Mùi. Cuối cùng thì có được gì đâu. Anh Mùi coi tôi như kiểu người dưng, không nước lã không bằng ấy. Nói chuyện với tôi thì chả được 2-3 câu, lại lấy lý do đi ra chỗ khác. Cứ thích đi theo cô, đi hai người đi riêng thôi. Tôi biết hai người thích nhau rồi, cô đừng có chối. Cô đấy, tránh xa anh Mùi của tôi ra đi. Đừng có đến với anh Mùi nữa. Trước đây không có cô á, anh Mùi thương tôi lắm. Tôi muốn gì tôi chỉ cần nói với anh ấy là anh ấy đã giúp tôi làm rồi. Từ khi gặp cô ấy, tôi thấy anh Mùi thay đổi tính tình rồi. Không còn nói chuyện với tôi như trước nữa. Cứ thấy tránh mặt tôi thôi. Mà tôi nói với cô nhá, từ giờ nhá, nếu mà anh Mùi có tặng cô một cái gì ấy, từ món đồ vật nhỏ bé, cô cũng không được nhận đâu nhá. Không phải là thấy anh Mùi đưa cái gì là cứ nhanh nhanh đi lấy về đây khoe với tôi đâu nhá. Tôi thấy ngứa mắt lắm đấy. Đi đi, đi sang bên kia đi. Ngày nào tôi nhắc lại rồi, cũng không hiểu à. Mỏng rồi ném xuống đi, con đợt kia ở đấy. Đấy. Cô bảo người ta xếp đá như thế nào chưa? Bây giờ đang xếp ở bên mặt đáy kìa. Phải đầm nhỏ ra xếp mới được. Cô đi làm như kiểu đi chơi ấy. Cô đứng từ bên kia nhìn sang có thấy cô bảo gì đâu. Cô đứng ở đây nhìn thì làm sao biết được. Mình phải đi bảo người ta là đầm nhỏ ra, vụn ra thì mới xếp được. Không tí xếp vào đấy thì xi nó không ăn vào sao mà chắc. Thôi bây giờ cô với tôi đi sang bên kia xem cái đoạn đường anh em hạ kia như nào rồi. Xem hạ xong chưa.
lấy thêm một xô đấy. Chỗ này hẹp quá. Cái thế hôm nọ mình lấy cống rồi mình đổ luôn xuống đây để liền sang bên kia cho nó rộng. Chỗ này thì cũng chả được bao nhiêu, để được có mấy chục khối. Mai còn làm chỗ trộn bê tông ở đây nữa chứ. Xi thì chắc là để góc bên này thôi. Giờ thêm 3 xe đá nữa là cũng hết chỗ rồi. Nó đổ ra được đến đây là hết rồi. Rồi còn để một nửa bên kia làm chỗ trộn nữa. Cái chứ nọ làm sàn băng ra bên kia luôn. Bao nhiêu này thì cứ phải lấy về tầm khoảng 5 xe lại phải làm dần xong rồi lại lấy về tiếp được. Cái này là những khe suối nhỏ nữa chứ. Cái này nếu mà muốn đổ đất tải sang bên kia thì phải lắp cống. Nhầm thật đấy. Cái chỗ bên kia bây giờ đổ xuống bên đấy cũng không được. Phải làm thế nào rồi. Thôi rồi, bây giờ đã để thế này rồi thì tạm thời thế này đã. Mình vừa trộn vừa lấy cát về đổ thêm mà cũng được. Diện tích nó không cho phép thì cũng đến phải làm thế thôi. Đây kia là thuốc rồi. Mai cái thứ này cũng phải bảo máy thuốc về đào cái rãnh trước đi xong mới đổ bê tông sau. Còn cái đường này mai đổ đá 1-2 vào thì máy lu về lu qua xong rồi mới đổ bê tông được để cho nó chắc đi. Không thì mỗi cái đất này thì cũng không chắc được. Đây cái khu này đá này tí phải cởi đi này. Nó to lắm. Mà tôi nói từ sáng đến giờ cô có hiểu không đấy? Tôi nói khô hết cả cổ, khô hết cả nước bọt rồi. Cô có hiểu không? Cứ gật gật. Mai cho anh em thi công này không biết làm. Còn cái bên dưới đường này ấy, kệ nó cao như thế đi, mai đổ bê tông lên thì cũng cao 20 phân rồi. Xong là để cao như thế thì mai mưa to xuống đỡ phải sạt lở. Không đến lúc nó sạt lở ra thì cái đường cũng không nên đâu. Mà ở bên kia nữa, cái khu này phải hạ vào bên kia cơ. Hiểu được thế là tốt rồi. Chỉ sợ cô không hiểu thôi. Tôi phổ biến nói với cô từ sáng đến giờ nhưng mà cô không hiểu thì nếu cô không hiểu thì cũng bằng thừa. Cô đấy, ngày mai á, cô phải thay đổi tác phong làm việc đi. Nhanh nhẹn vào. Sáng đi sớm một tí. Anh em làm công trình ở đây người ta đi ra đây từ lúc 5 giờ, 6 giờ, 4 giờ, 5 giờ. Người ta đã có mặt ở đây rồi. Cô thì 7 giờ, 8 giờ chưa thấy đến. Nhớ chưa? Bây giờ với tôi đi sang bên kia, mấy cái công rãnh kia cho người ta làm thế nào rồi. Nói đấy cô cũng thẳng giọng chả biết gì. Anh ạ. Chuyện gì đâu ấy? Anh đi làm về à? Đi làm về đâu mà. Anh mới lại ở trên cơ quan ít việc ấy. Chuyện gì thế? Dạ cũng không có chuyện gì đâu. Anh có rảnh không thì đi vào nhà em ngồi uống nước nói chuyện tí. À giờ đây thì cũng rảnh đấy. Thế có chuyện gì à? Thế anh cứ đi vào nhà đi. Vào nhà anh em mình nói chuyện. Anh vào nhà đi. Thôi, ngồi ngoài nói chuyện nào. Tôi đi vào nhà ngồi cho mát anh ạ. Ở ngoài nóng lắm. Em vào nhà.
Thuận. Vâng. Mời anh ngồi. Dạ vâng. Thế bác Sùng Tiến đi làm ở công trường về có nói gì không anh? Thấy công việc của anh thế nào? Cũng không thể nói gì đâu. Qua thấy mẹ em bảo là bạn này đi hôm nay nắng, hôm nay mệt, nhưng mà thì bạn lâu lâu mình ngày trước nghỉ đấy có xin phép bên này. Hôm trước bác Sùng Tiến vẫn nghỉ thêm một buổi, không thấy xin phép gì anh ạ. Nhưng mà công trường của em thì cũng kiểu là dạo này chưa có việc đều ấy, cũng hôm làm hôm nghỉ, nên là có một vài buổi là em cũng bảo bác Sùng Tiến nghỉ. Em có hỏi mẹ nhưng mà cái bảo là cũng có lúc kia cũng đi nghỉ. Tại vì bây giờ là đang trong cái giai đoạn làm mặt đường ấy, thì bây giờ lấy máy về đào mặt đường, sau đó là mới đổ bê tông được. Thì chưa đến cái giai đoạn đổ bê tông nên là cũng ít việc. Bây giờ chủ yếu là máy móc đó, ô tô rồi máy về san lấp thôi. Khi nào mà bắt đầu làm cái mặt đường, cái đường mới bên này ấy, thì mới bắt đầu nhiều việc. Còn cái đường trên kia thì xong rồi. Tại vừa rồi thấy mẹ bảo đường trên thì xong rồi. Thế đường bên này thì chuẩn bị đổ chưa? Cũng chuẩn bị rồi anh ạ. Bây giờ em đang giải phóng mặt bằng, đang hạ mặt đường xuống thêm một vài mét nữa thì nó mới thi công được. Tại vì đợt trước ấy làm xong rồi nhưng mà có các đơn vị kiểm tra của bên nhà nước về kiểm tra thấy cũng chưa đạt yêu cầu ấy, nên là bọn em phải làm lại, nên là bây giờ mới mất thời gian thế này ấy. Thế à? Cũng khá là tốn kém đấy ạ. Nói chung làm cái gì cũng thế. Thế anh bảo là gặp em có chuyện gì đây? Cũng muốn hỏi anh một chút chuyện cá nhân mà em nghĩ không biết là có nên nói ra không. Chuyện gì thì anh cứ nói đi. Có gì em giúp được thì em giúp. Dạ, về chuyện của chị Nhật đấy anh. Chuyện Nhật làm sao ạ? Dạ không anh ạ, chị Nhật không sao đâu. Em thì em muốn hỏi một chút về chị Nhật thôi. thế có chuyện gì? Anh cho em hỏi là không biết là chị Nhật sở thích của chị ấy là như nào? Chị ấy có thích cái gì ạ? Nhật. Vâng. Nhưng mà sao đột nhiên anh lại hỏi thế? Dạ, em cũng chỉ hỏi cho biết thôi anh ạ. Em muốn biết thêm thông tin của chị Nhật để sau này làm việc cho dễ mà. Nói chung Nhật thì nó cũng sống kiểu đơn giản, giản dị thôi. Cho nên sở thích của Nhật thì cái lúc thích cái gì đấy thì Nhật cũng không nói ra đâu. Nhưng mà mình mà thích cái gì đấy, ví dụ như là mình thấy đẹp mắt hay là mình thấy tự nhiên hợp với Nhật thì mình mua về thì đưa cho Nhật thì Nhật cũng rất là thích. Mà Nhật thích thì Nhật cũng không biểu hiện ra ngoài đâu. Nhật cứ kiểu thích thầm ở trong lòng đấy thôi. Thế à? Và sao bình thường em thấy chị Nhật cứ trầm lắng, chị ấy cũng không thể hiện ra bên ngoài ấy, nên là em cũng tiếp xúc với chị ấy lâu rồi nhưng mà cũng không hiểu được rõ tính cách của chị ấy. Chị ấy thích cái gì hay là không thích cái gì chị ấy cũng không nói đâu. Như kiểu là đi làm ở ngoài công trường ấy, bị người ta bắt nạt ấy thì cũng chị ấy cũng không than vãn, chị ấy cũng không thể hiện sự bực tức ra bên ngoài đâu, chị ấy toàn nhẫn nhịn thôi. Đúng rồi, vì Nhật cũng kiểu chắc cũng tự nghĩ rằng là tự thân mình xem là kiểu người ta có làm gì thì Nhật cũng không thể biểu hiện ra ngoài ấy. Vâng. Ví dụ như mình thích gì mình tặng cho Nhật thì Nhật cũng rất là thích. Nói thật ra thì em cũng là cấp trên của chị Nhật đấy, nên là em cũng muốn biết thêm một số thông tin về sở thích cá nhân của chị ấy để
ví dụ như kiểu đến những ngày ngày lễ, ngày Tết gì đấy, hoặc là như ngày phụ nữ, ngày quốc tế phụ nữ 8 tháng 3 gì đấy, thì em cũng muốn tổ chức tặng quà cho các chị em ở trong công trường của mình đấy. Thì cũng muốn biết sở thích của mọi người như nào thì mình mới biết đường tặng quà ấy. Công trình của anh đông người như thế mà anh sao mà nắm được hết tất cả mọi người, thông tin tất cả mọi người chứ? Dạ. Nói thật thì em cũng chỉ nắm qua thông tin của một số người quan trọng thôi anh ạ. Thế à? Vâng. Còn ở chỗ công trình của em thì cũng nhiều người phụ nữ lắm, nên là cũng không nắm hết được. Thì một số người thân tín quan trọng làm việc cùng em ấy thì em cũng nên biết. Nói chung thì Nhật thì ví dụ như kiểu mình mua tặng quà thì ví dụ như mua quần áo này, kẹp tóc gì đấy, giày dép, nhưng mà đừng mua những thứ đắt tiền quá, vì Nhật thích những thứ bình thường thôi. Vì quan trọng là thích kiểu tình cảm, mình mua tặng cái cô ấy thôi, chứ thật ra thì cô ấy không thích vật chất. Thế à? Thế thì chị Nhật đúng là con người giản dị rồi đấy. Như những cô gái khác thì lúc nào cũng thích, thường thường thì là thích những đồ có giá trị, cũng tùy từng người ấy ạ. Con gái thì cũng tùy từng người. Nhưng mà tìm được một người tốt như chị Nhật thì cũng rất là khó. Đúng rồi đấy, thật sự thì Nhật ngày xưa sống với em ấy, thì em biết tính cách cô ấy rồi. Có mấy lần em có mua những hàng hiệu ấy, hàng đắt tiền đấy, cô ấy thôi chửi, sao làm mắng mình, ra là thôi mình từ đấy là em không mua nữa. Em cứ bảo là mua để cho cô ấy thích là được rồi. Vâng, thế để em rút kinh nghiệm. Mình còn biết tránh những cái việc chị ấy không thích nữa. Vâng, đúng rồi. Nhưng mà em hỏi chút, dạo này Nhật đi làm ở công trường đấy, còn có người ta bị bắt nạt Nhật nữa không? Đợt trước thế bảo là cô Vân cô nào hay bắt nạt ấy. Bây giờ thì cô Vân ấy hôm nọ cũng bị em cho nghỉ việc một lần rồi. Cô Vân đến hôm trước thì cũng tại bắt nạt chị Nhật ấy nên là em cho nghỉ việc luôn. Xong rồi tại vì chị Nhật thì cũng tính thương người ấy, cũng biết được hoàn cảnh của cô Vân bây giờ cũng đang gặp khó khăn, lại đến để nói chuyện năn nỉ em đi gặp cô Vân để cho cô Vân đi làm lại. Em cũng định không cho cô Vân đi làm lại đâu, nhưng mà chị Nhật ấy cứ thuyết phục em mãi em mới đồng ý đấy. Em cũng không hiểu được chị Nhật sao lại có tính thương người thế. Người ta đã bắt nạt mình như thế rồi và còn nói giúp người ta nữa. Nhật tính cách là như vậy đấy. Nếu mà người ta bắt nạt, nếu mà người ta mà gặp khó khăn thì có lại đổi lòng, lại không ghen ghét gì đâu. Cho nên Nhật có tính thương người ấy. Và trước đấy thì lúc trước thì cô Vân cứ toàn nói một đằng làm một nẻo, rõ ràng bắt nạt chị Nhật đấy nhưng mà cũng không chịu nhận đâu. Hôm đấy thì chính mắt em nhìn thấy cô Vân ấy bắt chị Nhật đi làm, đó là còn đẩy chị Nhật ngã nữa. Nhìn ngán lắm. Vâng. Thế cô có bị làm sao đấy? Dạ không sao đâu anh ạ. Chị Nhật thì cũng chỉ bị xây xước nhẹ thôi. Còn lúc đấy thì chính mắt em nhìn thấy cô Vân đẩy chị ngã, thế là em cho nghỉ việc luôn. Với cả cô Vân còn làm hại chị Nhật một vài lần nữa. Thế thì anh cho nghỉ việc là đúng đấy. Cô ấy còn Nhưng lại đi làm hại Nhật làm sao được? cái cô Vân kia ấy, còn làm hỏng cái giấy tờ quan trọng mà em đưa cho chị Nhật ấy. Làm em vất vả không biết bao nhiêu là đi đi tìm lại cái giấy tờ đấy, mất bao nhiêu công sức của tất cả mọi người, làm em mất ăn mất ngủ biết bao nhiêu hôm đấy. Thế bây giờ cô Vân lại đi làm lại rồi? Vâng, hôm trước thì chị Nhật cũng đi năn nỉ em cho cô Vân đi làm lại, nhưng mà em cũng đồng ý cho cô ấy làm lại rồi. Bây giờ cô Vân lại đi làm cùng chị Nhật rồi. Như thế thì anh thì thoảng anh đi làm anh nhớ để ý một chút nhé. Nếu cái kiểu người, nếu mà tính cách kiểu đấy thì
theo em nghĩ thì có thể sau này nó lại quay lại để làm hại Nhật đấy. Dạ vâng, cái đấy thì anh cứ yên tâm, thì em sẽ để ý chỗ đấy. Em cũng muốn là tách hai người ra làm riêng riêng, mỗi người một chỗ, nhưng mà kiểu môi trường công việc không cho phép ấy, thì hai người cũng phải làm những mảng liên quan đến nhau. Ví dụ như cô Vân thì phụ trách mảng xây dựng công trình, còn chị Nhật thì phụ trách mảng vật liệu, hai người lại phải làm việc với nhau chứ. Em muốn tách cũng rất là khó, kiểu gì hai người cũng vẫn phải chạm mặt. Và nếu thế thì nói chung tách ra thì hơi khó. Nếu hôm trước thì chị Nhật cũng nói với em, bảo là bây giờ cô Vân mới đi làm lại rồi, cô ấy cũng đã hứa nọ hứa kia rồi, thì cứ cho cô ấy một cơ hội để xem cô ấy có biểu hiện tốt hơn không. Em cũng đang để ý cô Vân đấy, nếu mà cô ấy mà còn vi phạm nữa thì em sẽ cho nghỉ việc, chứ không bao giờ em cho cô ấy đi làm lại nữa. Như thế thì anh cố gắng giúp đỡ Nhật đấy nhá. Có Dạ gì thì Nhật không hiểu, chưa biết gì thì anh cố gắng giúp đỡ Nhật đấy. Dạ vâng. Vì Nhật thì cũng đôi lúc không nói được, tiếp xúc bằng biết đâu chữ thì đôi lúc cũng hơi khó một chút. Dạ vâng, đấy thì anh cứ yên tâm đi, không vấn đề gì đâu. Mà anh, cái nhà của anh bây giờ làm xong nữa? Giờ cũng gần hoàn thiện thôi. Có đã làm tường các thứ xong hết chưa? Tường thì hiện tại rào xong hết rồi. Thế à? Vâng, giờ đang tính làm bên cạnh là cái trái cái nhà bếp. Bây giờ đang làm nhà bếp à? Vâng. Bây giờ làm xong nhà bếp rồi, thế còn cái nền anh đổ xi măng nhá, hay là làm kiểu gì? Nền thì chưa anh ạ. Bây giờ xi thì có rồi nhưng mà chưa lấy được cát. Giờ phải lấy ít cát ít sỏi vào thì mới làm cái nền. Thế bây giờ nếu mà làm xong cái tường xong là cũng làm cái nền được rồi. Làm cái nền thì mấy nữa vào mùa mưa đấy thì nó đỡ bẩn hơn, nếu không thì làm cái nền đất ấy thì bẩn lắm. Vâng, em cũng đang tính thế nhưng mà bây giờ thì bạn đang làm dần. Thì hai mẹ con anh cứ cố gắng nhé. Vâng, nếu mà có khó khăn thì cứ bảo với em, không phải ngại đâu. Vâng, được rồi. Vâng. Thôi, thế thì không có chuyện gì thì em xin phép. Vâng, thế thì anh về nhé. Khi nào rảnh rảnh thì qua đây thì ghé vào nhà em chơi nhé. Dạ vâng. Trời nắng quá nhỉ. Vâng. Bây giờ em cũng đang chuẩn bị ra công trường đấy. Giờ anh ra trường rồi. Dạ vâng. Chị Nhật đang ở ngoài đấy. Anh về nhé. Nào rảnh thì ghé qua nhà em chơi. Em về. Anh, sao đột nhiên Mùi lại quan tâm đến Nhật thế này? Sao tự dưng lại hỏi đến sở thích của Nhật thế này? Thôi, kệ. Dù sao mình với Nhật không liên quan gì đâu.